Và hello xin chào mọi người, chào mừng đến với channel con tin. Ở với ngày mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime đơn giản nhất. Đây, đầu tiên các bạn cần cho 3 muỗng sữa tắm và 1 muỗng dầu gội đầu vào. Sau đó các bạn khuấy đều cho nó dính lên, khuấy cho bao giờ dính. Các bạn cho kem đánh răng vào và khuấy cho ra màu kem đánh răng. Nếu kem đánh răng là màu trắng cùng với màu sữa tắm, các bạn cũng khuấy ra màu trắng. Sau đó sau khi khuấy đều, sau khi các bạn thấy dính rồi, các bạn thử. Sau các bạn chỉ cần cho vào tủ lạnh để 30 phút, từ đấy ra các bạn trộn đều lại, nó sẽ được thành một cục slime. Đó, thì mình đã hướng dẫn xong cách làm slime này. Thì bạn nào thích video này mình đăng ký nhé. Bye bye.